kính chào quý Phật tử hữu duyên. Chào mừng quý vị đến với kênh Tâm Niệm Sống, nơi nuôi dưỡng tâm an, gieo trồng chánh niệm giữa đời sống bộn bề. Kênh là không gian nhẹ nhàng để cùng lắng nghe lời Phật dạy, chiêm nghiệm nhân quả, thực tập tỉnh thức qua từng hơi thở, từng suy nghĩ và từng việc làm hàng ngày. Nguyện đem những giá trị chân thật, giản dị và sâu lắng, giúp quý Phật tử tìm về sự bình an nội tâm, sống thiện lành, hiểu mình, hiểu đời và từng bước chuyển hóa khổ đau trên con đường tu học. Kính chúc quý vị thân tâm thường an lạc. Làm người, tiền bạc ít một chút cũng được, nhưng đừng để ý chí nghèo hèn. Đừng vì thiếu tiền mà tầm nhìn hạn hẹp. Dù không thể đạt đến vinh quang thì cũng nên làm một người hữu dụng. Làm người, ngoại hình có thể không bắt mắt, nhưng đừng để nội tâm xấu xí. Nhân từ lương thiện không phụ thuộc bề ngoài, mà xuất phát từ bên trong tâm hồn. Làm người, hình thể thấp bé một chút cũng được, nhưng đừng để tấm lòng nhỏ nhen. Thế gian chẳng ai thích những kẻ tâm địa hẹp hòi. Dù vai nhỏ lưng gầy, nhưng tấm lòng nhân hậu vẫn an ủi sưởi ấm được vô số người. Làm người, thể trạng gầy yếu một chút cũng được, nhưng đừng để tinh thần nhu nhược. Những người nhu nhược thường hay bi quan và tự ti, cho nên nhất định phải luyện lấy tinh thần dũng cảm, có chủ kiến và tự tin. Làm người, tai mắt chậm chạp một chút cũng được, nhưng không được để tâm trí mê muội. Luôn nhắc mình giữ lấy tâm sáng trí thông để nhìn xa trông rộng. Làm người, nhẫn tâm một chút cũng được, nhưng nhất định đừng quá ngang tàn để giả tâm biến mình thành ác quỷ. Nếu không, bạn không vào địa ngục thì ai vào? Làm người, thông minh một chút cũng được, nhưng nhất định đừng tự cho mình là kiệt xuất, còn người đời đều là kẻ ngốc. Nếu không, thế giới này chỉ có một kẻ ngu ngơ, là bạn. Làm người, lười biếng một chút thì được, nhưng đừng bao giờ là một kẻ suốt ngày biếng nhác. Việc cần làm thì nên cố gắng làm cho trọn vẹn, nên có tâm cống hiến một chút, nếu không muốn làm ký sinh trùng đeo bám xã hội. Làm người, tiết kiệm một chút thì được, nhưng đừng quá toan tính vì tiền bạc. Nếu không, bạn sẽ có thói quen đánh giá người khác qua đồng tiền, sớm muộn gì cũng thành nô lệ cho nó. Làm người, khoan dung một chút thì tốt, nhưng đừng để người khác xem thường, lợi dụng sự khoan dung của mình mà tiếp tục phạm lỗi. Dù thế nào cũng nên giữ lấy quy tắc và sự tự tôn riêng. Làm người, khổ cực một chút cũng được, nhưng đừng để nỗi khổ kéo dài không phương giải thoát. Phải học cách vươn lên. Trải nghiệm để trưởng thành. Có một số việc phát sinh rồi chỉ có thể đón nhận. Có một số người mất đi rồi chỉ có thể buông tay. Một số đoạn đường lựa chọn rồi chỉ còn cách bước tới. Rất nhiều thứ tốt đẹp đều đến từ sự chờ đợi, không phải do giành giật. Nên có lòng nhẫn nại nếu không muốn lỗi hèn với hạnh phúc. Hãy tận hưởng mọi việc lớn nhỏ phát sinh trong cuộc sống, vì ngày mai khi nghĩ lại, bạn sẽ nhận ra kỳ thực chúng đều rất quan trọng. Rất nhiều việc phải đợi đến khi trở thành hồi ức, mình mới ý thức được giá trị mà chúng mang theo. Nếu thật sự có duyên thì thời gian hay khoảng cách đều không phải vấn đề. Còn đã vô duyên thì dù có gặp rồi cũng mỗi người một hướng. Có lẽ một người cần đi qua rất nhiều đoạn đường, trải nghiệm nhiều vinh hoa và bao nỗi vất vả mới có thể trưởng thành. Khi nhìn rõ một người mà không nói ra, bạn sẽ hiểu được ý nghĩa của sự tha thứ. Không thích ai đó mà không trở mặt, bạn sẽ cảm nhận được đỉnh cao của sự tôn trọng. Một người trưởng thành không phải vì sống lâu,
đi khắp nơi và kinh qua nhiều chuyện, mà bởi họ biết lúc nào cần buông xuống hoặc khoan dung để hạn chế sự đấu tranh giành giật. Ai trong lòng cũng từng gánh chịu ít nhiều nỗi đau khác nhau, không phải vì đã qua nên không còn cảm giác, mà bởi họ biết có nói ra cũng không giải quyết được gì, chỉ làm bản thân yếu đuối hơn mà thôi. Có những vết thương không phải không quan tâm, mà ta hiểu chỉ có thể lặng im đối diện, tự nó sẽ bình phục. Trưởng thành là có thể giữ trọn nụ cười trong quá trình chuyển hóa khổ đau trở thành hạnh phúc. Bất luận cuộc sống hiện tại có bao nhiêu điều tồi tệ, cũng cần dũng cảm đối mặt. Đừng nghĩ chuyện lẩn tránh, càng không nên nguyền rủa oán than, vì tất cả là để bạn trưởng thành, cần biết cách tận dụng lấy. Mỗi buổi sớm mai. Mỗi buổi sớm mai khi mặt trời xuất hiện, nhớ nhắc bản thân sống một ngày vui vẻ và ý nghĩa. Đầu tiên là cho chính mình. Trên đời chỉ có lòng người thiên lệch, chứ không có chuyện gì là không công bằng. Không cần oán, cũng đừng nên hận. Cứ hết mình với hiện tại, mọi thứ lớn nhỏ sẽ từ từ lùi vào dĩ vãng. Cuộc sống dù tàn khốc đến đâu, bạn cũng hãy cứ kiên trì, vì nỗ lực bao nhiêu sẽ đạt được thành công bấy nhiêu. Khi thời gian qua đi, nhìn lại cuộc hành trình sẽ thấy trong biển người mênh mông, mỗi một cuộc hội ngộ đều là một nhân duyên tốt đẹp. Đời một người tính dài ngắn làm chi, quan trọng là mình làm được gì trong khoảng thời gian sống. Cuộc sống gập ghềnh lắm, nhớ để người bên cạnh cảm nhận chút ấm áp, vì mỗi ngày người còn lại bên ta sẽ một ít đi. Khoảng thời gian mình được gặp họ cũng ngày càng ngắn lại. Buổi sáng khi mặt trời xuất hiện, nhớ nhắc mình bắt đầu một ngày bình yên, đặt niềm vui trong lòng và nở nụ cười trên môi. An yên trong cuộc mộng. Thông thường làm vạn việc tốt cũng không ai nhớ, nhưng chỉ cần chúng ta phạm một sai lầm thì ngay cả việc hít thở cũng sẽ bị soi xét. Cho nên làm người không cần quá để tâm đến cái nhìn của kẻ khác. Hãy sống vì ngày mai tươi đẹp, không hổ thẹn khi nghĩ về mình hôm nay. Thời gian là con đường một chiều, đã đi qua rồi thì không thể quay lại. Cuộc sống đôi khi rất giản đơn, khi đã lựa chọn thì đừng nên hối tiếc. Con người nhiều lúc rất mâu thuẫn, mong muốn được cảm thông nhưng cũng sợ người khác nhìn thấu. Trên đời có một số việc nghĩ nhiều thì đau đầu, nghĩ thông rồi thì đau lòng. Nếu ai đó có ý đợi, chắc chắn sẽ đợi được đến cùng. Còn người đã vô tình thì khi bạn vừa quay lưng đã vội nắm lấy bàn tay khác. Thật ra trên thế giới này, người nhìn bạn cười có thể rất nhiều, nhưng trong lòng thật sự có bạn thì lại rất ít. Nếu lỡ bị tổn thương trong quá khứ rồi thì thôi, dứt khoát đừng đưa gánh nặng đó đến tương lai. Cây đã chết đi thì không nên níu kéo, cũng đừng quá hoài vọng. Trưởng thành là một từ chất chứa những thương đau. Nó không hẳn chỉ là cái đạt được, mà chắc chắn phải đánh đổi đi nhiều thứ. Có những con đường chỉ có thể đi một mình, khó khăn gian khổ không thể chia sẻ với bất kỳ ai. Hãy trân trọng những giây phút ấy, vì dù sao chúng ta cũng chỉ có một đời để sống. Sinh mạng mỗi người chỉ có một, dù ngắn hay dài. Cuộc sống mỗi ngày mỗi tiếp nối, dù buồn hay vui. Đường đời mỗi chặng một cách bước, dù lùi hay tiến. Con người không ai là hoàn mỹ, công việc không có gì là vẹn toàn.
Gặp người nhỏ nhen đừng nên tính toán, bởi tính toán chỉ chuốc thêm phiền phức. Gặp chuyện phức tạp đừng quá để tâm, bởi để tâm chỉ khiến bản thân thêm mỏi mệt. Thế giới rộng lớn, lòng người hỗn tạp, sao có thể không gặp kẻ nhỏ nhen? Bụi trần thăm thẳm, sự thế phù du, sao có thể không gặp điều phiền muộn? Nghĩ vừa phải, nhìn thoáng ra. Bị oan ức hãy cứ lặng im, hóa giải rồi thì mỉm cười nhẹ nhõm. Không có mặt trời thì nghe gió thổi, ngắm mưa rơi. Không có hoa tươi thì hít thở hương thơm đồng nổi. Không có tiếng vỗ tay thì thưởng thức sự yên tĩnh một mình. Thời gian xoay chuyển, năm tháng đổi dời, không oán trách, không than thở, không đau buồn, không toan tính. Giữ lòng thanh thản, nhẹ bước trên con đường tươi đẹp. Trân trọng những tình cảm chân thành, giữ gìn lấy tâm trạng tích cực. Lúc cần kiềm chế thì hít một hơi thật sâu để thay đổi không khí. Đối diện với khó khăn nên bình tĩnh suy nghĩ rồi thay đổi góc nhìn. Gặp thất bại cần cố gắng làm lại để khôi phục sự tự tin. Học đối diện với chính mình, cởi mở với cuộc đời. Tập thứ tha những lỗi lầm để mỗi ngày qua đi trong yên ả. Dùng thái độ khiêm nhường để làm việc, lấy tấm lòng chân thành để làm người. Giá trị của trắc trở. Quen biết rất nhiều, nhưng thật sự giúp đỡ bạn được mấy người. Không cần biết người thân nhiều hay ít, hãy xem khi bạn gặp khó khăn, có bao nhiêu người nhìn thấy bạn. Những người cùng bạn ăn uống mỗi ngày, khi có việc cũng không chắc sẽ giúp đỡ bạn đâu. Bạn bè cần chất lượng, không quan trọng số lượng. Như khoai tây, dù chất đầy xe, cũng không thể sánh với một viên ngọc sáng. Tôi có một cái bánh, nếu chia bạn phân nửa là tình bạn. Nếu chỉ ăn một miếng rồi nhường hết cho bạn là tình yêu. Nếu dành trọn cho bạn là tình mẹ. Còn như giấu đi rồi nói với bạn rằng mình đang đói là tình đời. Chưa đi thì chẳng có về, chưa đến thì cũng chẳng hề ở đây. Chưa vui vì cuộc sum vầy, thì đâu buồn sẽ một ngày chia xa. Chưa thức đâu biết đêm dài, chưa chờ đâu thấy tháng ngày lê thê. Chưa yêu ai biết não nề, lạy dài ba chữ ê chề nhân sinh. Chưa cô độc kiếp một mình, thì đâu đoái những tâm tình tái tê. Chưa lạnh lẽo lúc đông về, nào thương cơ nhỡ bên hè phố đêm. Chưa một lần biết lặng im, sao ta nghe được nhịp tim mọi người. Chưa hề khóc, chẳng biết cười, chưa cho sao tận lòng ngời nỗi vui. Chưa nhìn xuống để ngậm ngùi, thì chưa biết tạ ơn đời một phen. Chưa tha thứ được nhỏ nhen, làm răng xóa bỏ thói quen giận hờn. Chưa hay kiếp sống chập chờn, nhọc nhằn thương ghét, thua hơn còn dài. Chưa lần đến trước Phật đài, rầu rầu sáo nẻo gọi hoài chạy quanh. Chưa lặng thầm ngắm mộ xanh, bôn ba tất bật để thành hư vô. Và chưa biết tiếng Nam Mô, tình trần chưa cạn, chưa khô nặng nề. Chưa đi thì chẳng có về, chưa sinh thì tử chẳng hề gọi tên. Sau mưa trời vẫn nắng lên, cửa vô sinh vẫn rộng thênh đợi người. Thiên thu có dáng Phật cười, còn ta thấp thoáng bên đời này thôi. Giữa người với nhau chỉ có một sự khác biệt rất nhỏ, nhưng chính sự khác biệt nhỏ ấy sẽ quyết định con người thất bại hay thành công, đau khổ
hay hạnh phúc. Sự khác biệt đó chính là tâm lượng và thái độ sống. Có lần Đức Phật dạy rằng loài người được chia làm hai hạng. Một hạng như cái giếng nước ở ngã tư đường cho muôn người sử dụng. Một hạng như cái giếng nước nằm trong rừng sâu, hiếm ai dùng được. Hạnh phúc thay, nếu bạn được người khác lợi dụng, điều đó chứng tỏ rằng bạn có giá trị nên người khác mới trông mong, nhờ cậy. Thế thì ta không nên sợ bị người đời lợi dụng, chỉ sợ lòng mình hẹp, chẳng ai dám cậy nhờ. Tâm ta giống như một con đường, ta càng tính toán, càng lắm mưu nhiều kế, thì con đường ấy càng cục. Đường rộng không bằng tâm rộng, tâm rộng một tấc, đường rộng một trường. Nhà rộng chẳng bằng tâm rộng, mệnh tốt không bằng tâm tốt. Ít nói cho lòng được tịnh thanh, cho tâm hoa nở đóa sen lành. Nhiều lời lắm lỗi đa phiền não, bao nhiêu rối rắm mãi vây quanh. Ít nói quay về với tự tâm, nương theo hơi thở niệm Phật thầm. Sáu cửa cài then phòng hộ ý, tỉnh thức từng giây dứt lỗi lầm. Ít nói cho đời bớt nhiễu nhương, chỉ cần im lặng trải tình thương. Gìn thân miệng ý như gìn ngọc, hoa từ trái huệ tự thơm hương. Ít nói không là câm nín đâu, cốt là ý nghĩa chẳng nhiều câu. Một lời đem lại nhiều an lạc, hơn cả ngàn muôn rộn ý sầu. Ít nói tâm đền tiếng Phật âm, lắng nghe an tịnh thoát mê lầm. Con nguyện vuông tròn câu chánh ngữ, thắp đèn tuệ giác rạng trong tâm. Trong cuộc sống hiện nay, chúng ta hay nói về đau khổ, về sự khổ ải vô biên. Vậy thì người như thế nào sẽ khổ? Đầu tiên là người có khuynh hướng cực đoan. Nhà Phật thường nhắc đến đạo lý sống trung đạo. Cái gọi là trung đạo chính là không đi theo hướng cực đoan quá mức. Bởi lẽ bất cứ việc gì khi đi đến cực điểm cũng sẽ bắt đầu rơi xuống theo hướng ngược lại. Tương tự như vậy, nếu như một người đen đủi đến mức cực điểm, cũng chớ vội cực đoan, nghĩ không thông. Bởi thường thì qua cơn bỉ cực đến hồi thới lai, qua lúc khó khăn đến hồi thư thái đó mà. Và ngược lại, khi thành công gặp vận may, cũng đừng quá đắc chí mà hành xử thiếu suy nghĩ, thì họa sẽ liền kéo đến. Thứ hai, đó là người tự cao tự đại. Sống ở trên đời, người khiêm tốn thường được yêu mến. Ngược lại, tự cao tự đại sẽ bị người khác chán ghét. Điều này thì hầu như ai cũng hiểu rồi, nhưng vẫn thường mắc phải. Người ta thường hay rước lấy thị phi là vì nói quá nhiều, thích can dự vào chuyện không đâu. Sống trong nghịch cảnh cần phải ưỡn ngực, ngẩng cao đầu. Sống trong điều kiện thuận lợi, an lạc nên giữ tinh thần thận trọng, đề cao cảnh giác để đề phòng họa hại. Lúc thành công nên tự nhắc bản thân hãy khiêm tốn, đừng khoa trương hay huyễn hoặc bản thân. Thứ ba là người quá tham vọng. Một đời người khi đến trần trụi, khi ra đi cũng trần trụi. Ăn uống một ngày cũng chỉ là 3 bữa cơm, ngủ cũng chỉ cần đến 1 phòng. Vậy thì ôm dục vọng quá lớn để làm gì, trong khi nó chỉ khiến con người ta luôn luôn cảm thấy không thỏa mãn. Dục vọng quá lớn cũng là nguồn cơn của mọi khổ đau trên đời. Con người muốn bớt phiền não, đầu tiên cần phải học được cách buông. Nhưng hãy hiểu rằng buông chính là buông tham muốn, chứ không phải là buông bổn phận và trách nhiệm. Thứ tư là người hay xét nét.
Có những lúc con người sống quá xét nét sẽ trở nên phiền não bởi những việc tiểu tiết xung quanh. Sống phớt lờ một chút có khi lại cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc. Bởi vì sao? Bởi vì người hay xét nét thường quá nghiêm túc. Bất luận là việc lớn hay nhỏ đều cho là to tát, nghiêm trọng. Nghĩ nhiều dẫn đến mệt mỏi. Cuộc sống luôn bị những việc vặt vãnh chi phối, chiếm hết thời gian. Khó mà cảm thấy vui vẻ, thanh thản. Trong khi đó, người sống phớt lờ sẽ ít bận tâm đến những việc xung quanh. Có lẽ vì thế mà cuộc sống trở nên giản đơn và có phần qua loa đại khái. Nhưng cũng nhờ vậy mà họ tìm được hương vị thực sự của đời sống bình an. Làm người hãy cứ đơn giản, làm việc hãy cứ thực tế, để tháng ngày trôi qua nhẹ nhàng, giản đơn, thông dong tự tại. Vậy là đủ. Khổ đau là bạn an vui. An vui đích thực không rời khổ đau. Thông dong ngay giữa cõi sầu, niết bàn chung một nhịp cầu thế gian. Trong mưa có giọt nắng vàng, nơi buồn thoang thoảng mơ màng hương sen. Giữa ngày nghiêng bóng màn đêm, canh khuya chợp mắt nắng lên ngập hồn. Sau niềm vui có nỗi buồn, trong tù ngục thấy con đường thoát ly. Nơi dung nhan tuổi xuân thì có đôi mắt mẹ xếp ly buổi chiều. Ghét người bởi chính vì yêu, yêu bao nhiêu hận bấy nhiêu cũng là. Trong chùa có cả ta bà, trong ta bà ẩn một tòa Như Lai. Nơi điều nghịch ý trái tai, lặng mà nghe tỏ một bài pháp âm. À ơi, dưới võng con nằm, cũng là giấc ngủ ngàn năm đi về. Trong phiền não có Bồ Đề, dạt dào sống gần bốn bề đại dương. Ngay tim ta có tình thương, thương như lưới cá tơ vương nhọc mình. Trong sinh tử gặp vô sinh, bên đời huyên náo lặng thinh Phật ngồi. Trong ta có cả vạn đời, lặng yên tràn ngập đất trời xưa sau. Đời chật chội khiến lòng ta sống hẹp, đường quanh co nên nhân thế quanh co. Ngày nắng hạ biến ta thành sa mạc, ngõ đau thương hồn vô cảm ơ thờ. Tôi không đợi mong anh bao hoàn hảo, vì chính mình đã toàn vẹn gì đâu. Chỉ xin thắp trong trái tim hoài bão, sống trên đời ý nghĩa biết thương nhau. Sẽ sai sót nếu nghĩ mình luôn đúng, và mọi người ai nấy cũng đều sai. Người biết sống, sống giữa nghìn khác biệt, vẫn nhìn nhau, thông cảm, biết quan hoài. Trong bóng tối ta vẫn nhiều cố tật, chớm buông lời liền nghĩ đến tự thân. Ai cũng có những niềm riêng bí mật, để cho yên thì khoảng cách thêm gần. Lòng như nắng trải đều không một phía, hồn như mưa, mưa khắp cả ngàn phương. Tình như gió, gió tỏa về muôn hướng. Sống như là không cố chấp yêu thương. Khi người khác giúp ta giải quyết vấn đề nào đó thì hãy cảm ơn, nhưng đừng đặt niềm tin vĩnh viễn vào họ. Để khi họ không thể giải quyết những vấn đề của ta, thì ta vẫn có thể tin vào khả năng và sức lực của tự chính mình. Bạn cũ là vàng, bạn mới là kim cương. Nếu ta có kim cương, đừng quên vàng, vì muốn giữ được kim cương, ta luôn cần vàng để bọc kim cương. Tình bạn như một quyển sách,
chỉ cần vài phút để đốt đi, nhưng cần đến vài năm để viết. Sự lo lắng không giúp bạn dẹp bỏ được sự khó khăn ngày mai, nhưng sẽ lấy đi sự bình an hiện tại. Cho nên, hãy sống đơn giản, nói năng nhân hậu và thương yêu chân thành. Chúng ta đều biết, xe hơi có kính trước lớn hơn nhiều so với kính chiếu hậu. Đời người cũng vậy, quá khứ của chúng ta không quan trọng bằng tương lai. Tuy nhiên, thỉnh thoảng ta cũng nên nhìn vào quá khứ để lấy chút kinh nghiệm, để biết sống trọn vẹn với hôm nay và định hướng được ngày mai, phải không? Và hãy nhớ, khi chúng ta cầu nguyện cho người khác, vũ trụ sẽ lắng nghe lời cầu nguyện ấy và chuyển năng lượng lành của ta đến người đó. Thế nên, những khi ta cảm thấy bình an, hạnh phúc, hãy nhớ rằng có thể có ai đó trên đời đã cầu nguyện cho ta. Có đôi lúc ta hãy nên nhìn ngắm thế gian này bằng đôi mắt trẻ thơ, để nghe tiếng thương yêu từ sâu thẳm, chỉ cái nhìn nhân thế hết bơ vơ. Người ta thường nói, một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ, phải không? Vậy thì tại sao chúng ta không yêu thương bản thân nhiều hơn, yêu thương cuộc đời nhiều hơn và cười với cuộc đời, với mọi người nhiều hơn? Những lúc thân tâm mệt mỏi, thật khó khăn nở nụ cười. Nhưng nếu nhoẻn môi cười được, hoa lòng khô héo dần tươi. Những lúc đời bạc như vôi, bao thiệt thòi ta gánh chịu. Ngày đó nếu biết mỉm cười, xả buông tâm hồn nặng trĩu. Cuộc đời ghét ganh đàm tiếu, đừng sống trong miệng người ta. Nhẹ nhàng mỉm cười không nói, ngày tháng chi rồi cũng qua. Ai sống lỗi lầm với ta, mỉm cười lòng thêm độ lượng. Biết đây là cõi ta bà, con người ưng gây nghiệp chướng. Những lúc khổ đau vất vưởng, cứ lạc quan một nụ cười. Khi sống tốt theo điều thiện, trời không tuyệt lộ con người. Hãy để tình thương lên ngôi, ngày thêm nồng nàn nghĩa sống. Hồn như biển rộng bên đời, nụ cười dưỡng nuôi hy vọng. Vẫn nghèo nếu làm tổng thống, mà luôn túng thiếu nụ cười. Khổ đau kia là một chuyện, ai cấm lòng mình vắng vui. Nụ cười điểm tô hạnh phúc, hôm nay bạn đã cười chưa? Hay chăng nụ cười cay diếp còn nguyên dù đã bao mùa? Trong cuộc sống này, sự thành thật, sự lương thiện luôn luôn là một điều tối cần thiết cho mỗi người chúng ta. Sự lương thiện là vầng trăng sáng nơi tâm hồn mỗi người. Vầng trăng thiện lương có thể chiếu sáng bầu trời tinh thần, cảm hóa và thay đổi tâm hồn tất cả những ai đi dưới ánh sáng của nó. Thiện niệm là một hạt giống, thiện tâm là một bông hoa, thiện hạnh là một trái ngọt. Mỗi người sinh ra đều mang theo hạt giống thiện lương. Nếu hạt giống ấy được chăm sóc, tưới tẩm mỗi ngày, thì sẽ có thể trở thành một cây xanh to lớn. Nhưng cũng có người làm mất hạt giống này, vì vậy mà dần thành người lạnh lẽo, thờ ơ. Lại có người làm bẩn hạt giống đó, vì vậy mà dần thành người nhẫn tâm, tàn ác. Không có người nào chẳng cần lương thiện, cũng chẳng có ai là không thể được cảm hóa bởi lòng thiện lương của con người. Ngay cả những trái tim cứng như sắt thép, lạnh lùng như băng, thì một lúc nào đó cũng sẽ vì một chút thiện lương mà trở nên mềm mại, ấm nóng. Hành thiện chẳng phải là gửi tiền trong ngân hàng. Người thiện thực sự không quan tâm tới tiền lời, tiền lãi. Cảnh giới cao nhất của lương thiện là không để ý tới kết quả
và sự báo đáp cho những việc thiện của mình. Thường soi bóng bên dòng sông tâm niệm, nếu ta cười, ánh hiện nụ cười ta. Cùng thế ấy luôn sống đời hướng thiện, vững tin mai hạnh phúc lại trao quà. Nuôi dưỡng thiện tâm. Trong các mối quan hệ hàng ngày, mọi thứ đều có nhân duyên nhất định của nó. Giữa người với người, nếu bạn xem người ta là Bồ Tát, họ sẽ là những con người thánh thiện. Nếu bạn nhìn người khác như ác quỷ, họ sẽ thành những nhân vật đáng sợ. Cũng giống như việc soi gương, nếu nhoẻn miệng mỉm cười, bạn sẽ nhận được một gương mặt vui vẻ. Còn như chau mày ủ rũ, bạn sẽ thấy một vẻ mặt bi thương. Giữa bạn bè với nhau cũng vậy. Nếu bạn đối xử tôn trọng nể vì, họ sẽ ứng đáp nhẹ nhàng lịch sự. Bằng như khinh lờn quát tháo, sẽ nhận lấy sự bất mãn xem thường. Cho nên trong cuộc sống, đối xử với bạn bè nên chân thành, đối xử với người thân nên tình nghĩa, đối xử với người thương cần bao dung, đối xử với kẻ thù cần tha thứ. Nếu luôn giữ tâm niệm thiện lành, ứng xử với mọi người, dần dần họ sẽ cảm nhận và có những hồi đáp tương ứng. Trong lòng chất chứa những điều tốt đẹp, chất lượng cuộc sống cũng theo đó mà được nâng cao. Tướng từ tâm sanh, cảnh tùy tâm đổi. Sự lương thiện trong lòng đủ lớn sẽ hiện ra ngoài mặt, rồi lan tỏa đến chung quanh, dẫn đến những kết quả ngọt lành. Trong cuộc sống này, có bao giờ chúng ta lâm vào hoàn cảnh có quá nhiều cơ hội trước mắt để chúng ta có thể lựa chọn? Và con người mà, ai cũng muốn mình thập toàn thập mỹ, cho nên cũng muốn những lựa chọn thập toàn thập mỹ để xứng với bản thân mình. Muốn được là cái tốt nhất và muốn được chọn cái tốt nhất. Bây giờ xin mời các bạn cùng lắng nghe câu chuyện sau đây. Ngày nọ, anh sinh viên trẻ tuổi và một người thầy già cùng trao đổi về sự hoàn hảo. Anh sinh viên say sưa nói về khát khao kiếm tìm sự hoàn hảo. Người thầy chăm chú lắng nghe, rồi nhẹ nhàng cất tiếng: "Thầy có thể đề nghị em làm một việc được không?" "Dạ, con rất sẵn lòng." "Phía trước mặt chúng ta là sân cỏ. Em có thể ngắt cho thầy một lá cỏ em cho là đẹp nhất và hoàn hảo nhất không? Với điều kiện là em chỉ được đi thẳng về phía trước để chọn lá cỏ, không được bước lùi lại." Anh sinh viên đứng dậy, bắt đầu tìm kiếm lá cỏ hoàn hảo nhất. Ngay từ bước chân đầu tiên vào sân cỏ, anh đã nhìn xuống và đã thấy một lá cỏ xanh mướt. Anh toàn đưa tay định ngắt nó thì lại thôi, vì anh vừa phóng tầm mắt ra phía trước và thấy nhiều lá cỏ đẹp hơn nó nhiều. Anh bắt đầu bước tiếp bước chân thứ hai, rồi thứ ba, thứ tư. Nhưng cũng như những lần trước, khi định ngắt lá cỏ dưới chân thì anh lại thấy những lá cỏ khác ở phía trước trông đẹp hơn, hoàn hảo hơn. Cứ thế, anh rảo bước tìm kiếm một lá cỏ thật hoàn hảo. Nhưng anh có biết đâu rằng vì mải mê tìm kiếm mà đã đi đến phía bên kia khoảng sân lúc nào không hay. Ở bước chân cuối cùng ấy, với một khoảnh cỏ nhỏ nhoi trước mặt, anh đành ngắt lá cỏ đẹp nhất trong đó và quay lại nơi người thầy đang đứng đợi. Gương mặt anh không còn hào hứng như lúc đầu, có lẽ vì anh đã hiểu ý nghĩa việc mình vừa làm. Anh lặng lẽ đưa cho người thầy lá cỏ. Cầm lá cỏ trên tay, người thầy mỉm cười hiền hòa, bảo anh ngồi xuống và nhẹ nhàng nói: "Thế đấy em à, nếu em biết bằng lòng và không mãi tìm kiếm, hẳn em đã có được lá cỏ hoàn hảo hơn lá cỏ này rồi. Nhiều người trong đời cũng vậy, vì mãi lựa chọn nên đánh mất những cơ hội tuyệt vời, để rồi sau đó tiếc nuối. Hãy suy nghĩ về câu chuyện ngày hôm nay em nhé."
Hạnh phúc đâu phải chỉ là luôn luôn có được thứ ta muốn tìm, là biết trân quý giữ gìn những gì hiện hữu bên mình hôm nay. Để có thể tồn tại, con người không thể sống biệt lập, mà cần luôn tương tác với bạn bè, gia đình, xã hội và với cả vũ trụ bao la. Dù ta có tài năng đến đâu, dù chuẩn bị kỹ càng đến mức nào, thì những điều bất như ý vẫn cứ xảy ra theo lẽ tự nhiên của nó. Có thành ắt có bại, có hợp ắt có tan. Nhưng hầu hết mọi người chẳng ai muốn bại bao giờ. Loài người khổ đau là bởi có mong muốn mọi sự thường hằng, trong khi bản chất cuộc đời là vô thường. Có những lúc đối diện sự tàn phá của vô thường, con người như sắp gục ngã. Nhưng nếu biết thẩm thấu triết lý duyên sinh, con người sẽ hiểu rằng bấy lâu mình đã hưởng thụ quá nhiều những tặng phẩm của vũ trụ. Nay vũ trụ lấy lại một ít để chia sớt cho người khác. Đó là lẽ tự nhiên, chứ đâu có gì là cay đắng. Mặt khác, có những người bất chấp khổ đau của người khác để tư lợi cho mình, để làm vui cho chính mình. Thế nên trong cái được cái vui của người này luôn tiềm tàng cái mất cái buồn của người khác. Nhưng thôi, nhìn làm chi mặt trái của xã hội, vì bản chất của cõi đời luôn là thế. Biết buông xả và buông xả được thì lòng mới an vui. Mọi khổ đau, hạnh phúc vốn từ tâm sinh ra, cũng từ tâm mà biến diệt. Thế nên tâm ta như thế nào thì cảm nhận của ta về chính cuộc đời ta sẽ như thế đấy. Càng hướng đến vị tha, càng nghe an lạc nở hoa trong lòng. Ai càng vị kỷ đèo bồng, bất an phiền não, lòng vòng khổ đau. Lắng lòng mà nhận thức sâu, chính ta không có lấy đâu của mình. Ngó quanh khắp chốn hữu tình, hiểu rồi thương gửi ánh nhìn cảm thông. Bốn bề Nam Bắc Tây Đông là bà con cả, đời không kẻ thù. Hãy sống như Đức Phật, người không sở hữu bất cứ thứ gì, nhưng có thể sử dụng tất cả mọi thứ. Hãy thưởng thức chứ đừng cố chiếm hữu. Cũng biết một điều đơn giản rằng khi đến và rời khỏi thế gian này, ta chỉ có hai bàn tay trắng. Vậy tại sao phải cố tìm cách chiếm giữ tất cả cho riêng mình, những thứ chưa bao giờ thuộc về mình? Tấm thân ta là vật thân thiết nhất, ta đi đâu cũng kè kè nó. Ấy thế mà Phật bảo nó không là của ông, huống hồ là những thứ ngoại thân. Thế sao ta mãi lao tâm khổ tứ, mãi tạo nghiệp trầm luân làm chi? Sen kia không tách khỏi bùn, giữa bùn sen vẫn vô cùng ngát hương. Sống trong thế sự mù sương, dù đời vạn nẻo, một đường ta đi. Trong trí tuệ có từ bi, từ bi phải có tuệ tri dắt dìu. Tùy duyên sống với mọi điều, khéo đưa thuyền lướt thủy triều sang sông. Hiểu thì sống thật thông dong. Khen và chê vốn dĩ là thói thường của nhân sinh thế thái. Khi bị người khác phê bình, buồn bã một chút thì được, nhưng đừng vội giận dữ phản ứng. Hãy xem lời phê bình của người khác là cơ hội để ta nhìn lại bản thân và điều chỉnh những điểm cần thiết. Khi được người khác tâng bốc, vui vẻ một chút là được, nhưng đừng vội cho đó là sự thật. Phần lớn lời khen là để lấy lòng người khác. Thế nên ta đừng để những lời ngon ngọt làm trỗi dậy sự kiêu căng, tự mãn. Nếu cuộc đời thật sự khổ đau, ta sẽ không còn thời gian để than thở. Nếu cuộc sống quá ư lam lũ, ta sẽ không còn sức lực để trách hờn. Nếu đã thật sự cùng cực,
sao ta vẫn còn tâm trạng kể lể khóc than? Bất kể ở đâu hay lúc nào, hãy nhớ rằng mình sống là cho chính mình. Thế nên mình làm công việc gì cũng được, miễn không thẹn với lòng và luôn cố gắng làm tròn bổn phận. Số mệnh từ nội tâm sanh. Khi chọn một con đường, tức là ta đang quyết định vận mệnh của mình. Ta đừng quá bận lòng về quá khứ, hãy sống trọn vẹn với hiện tại và hướng tầm nhìn về tương lai. Làm được như thế thì ngày mai đời ta chắc chắn sẽ tươi đẹp hơn. Trả ai cái kiếp luân hồi, về nơi cố quận mà ngồi thông dong. Trả luôn mấy bận lưng còng, gá thân rồi tự đèo bồng nghiệp duyên. Trả bao tâm thức đảo điên, theo con sóng biển tan miền đại dương. Trả tình mấy bận tơ vương, dùng dằn lũy kiếp mù sương gập ghềnh. Liêu xiêu bóng trúc qua thềm, sông thời gian vẫn bồng bềnh lặng trôi. Còn gì sót lại trong tôi, thả theo mây trắng bên trời loãng tan. Trả ai cơn mộng trần gian, nghìn năm mở mắt mơ màng lối xưa. Bàn chân nhịp điệu mơ hồ, giữa thiên thu lại đứng chờ thiên thu. Trả trời đất thuở âm u, trả luôn nhịp võng lời ru mẹ hiền. Tấm thân sinh tử ưu phiền, kiếp tầm mấy độ oan khiên tự ràng. Trả rừng thu ngọn lá vàng, trả thơ cho bút, trả đàn cho dây. Tôi về mặt mũi xưa nay, vạn duyên hoàn lại chốn này vạn duyên. Ta chọn ngây ngô khờ khạo, mặt đời thấy thế bảo ngu. Sự thật vì khi biết đạo, hiểu rằng tất cả phù du. Đời cho bạc tiền là quý, ta thì quý sự bình an. Mọi thứ trên đời sở hữu, nghĩa lý gì bao lo toan. Ta chọn sống đời lành thiện, mặc người bảo ta yếu mềm. Chiến thắng bên ngoài vốn dễ, hơn thắng bản năng thấp hèn. Vì yêu thương mà nhẫn nhịn, bởi nhịn đến chính sự lành. Biết tu trong từng ý niệm, thế giới ngưng mầm chiến tranh. Ta chọn khoan hòa thứ tha, nào phải lòng không biết giận, nhưng chẳng muốn xây ngục tù, tự nhốt đời trong oán hận. Ta chọn sống cùng ngay thẳng, vì chẳng dối mình được đâu. Cây kim nếu nằm trong bọc, hỏi rằng giấu được bao lâu. Ta nguyện trọn đời áo nâu, vì muốn quay về tĩnh lặng, sống thanh thản bớt mong cầu, bình yên giữa đời mưa nắng. Và thích cho hơn là nhận, cho đi hạnh phúc hơn nhiều. Dù ta không giàu tiền bạc, xin mãi giàu tình thương yêu. Đi qua những rối rắm cuộc đời. Cuộc sống không phải là chiến trường, nên không cần phải phân định thắng thua. Giữa người với người, nếu cảm thông tăng lên thì hiểu lầm sẽ giảm xuống. Giữa việc với việc, nếu nhường nhịn tăng lên thì đấu tranh sẽ giảm xuống. Có một số việc cần phải nhẫn, có một số người cần phải nhường, không thể tranh giành thấp cao. Không nhất thiết phải cầu xin sự tán đồng và thấu hiểu của ai cả, vì mỗi người đều có quan điểm và cá tính riêng. Chúng ta thường quá xem trọng bản thân, mới có chuyện lo buồn về việc được mất, rồi cho rằng người khác không hiểu mình. Thật ra, làm người cần phải biết xem nhẹ cá nhân, giảm một chút tự ngã và đặt mình vào vị trí người khác để nghĩ, sẽ thấy cuộc đời dễ thương hơn rất nhiều. Cho nên mới nói, càng mở lòng ra thì niềm vui càng lớn,
bao dung càng rộng sẽ nhận được càng nhiều. Đừng bàn luận chuyện sau lưng người khác, cũng không cần quá để tâm đến những lời đồn thổi về mình. Vì một người vô dụng thì không có gì để nói, càng xuất sắc sẽ càng bị để ý và bị bình phẩm. Ở đời, nhận lỗi là một dạng thành thật, còn bỏ qua là một kiểu phong độ. Nếu bạn gửi đi thành thật mà không nhận được phong độ, chứng tỏ đối phương có phần tầm thường và thô tục. Miệng lưỡi người khác chúng ta không thể khống chế được. Việc dễ dàng nhất là giữ cho mình một tấm lòng nhẹ nhõm, rồi bước qua những rối rắm cuộc đời. Thôi kệ, buồn chi những tiếng đời, chỉ là âm điệu thoáng đầu môi. Nghe khen càng thích, chê càng khổ, thế sự muôn trùng vẫn cứ trôi. Thôi kệ, sầu chi chuyện được thua, tuồng đời tăng giáng lúc tôi vua. Ai khôn mà chẳng dăm lần dài, rồi cũng phù vân ngọn gió đùa. Muôn sự trên đời do nghiệp duyên, hiểu ra thanh thoát mọi ưu phiền. Trong mơ ai biết đời hư ảo, thả mồi bắt bóng tự truân chuyên. Thôi kệ, thôi đừng trách thế nhân, đừng nhìn lỗi họ để bâng khuâng. Nhân tình thế thái xưa nay vậy, thánh thiện thì ai ở dưới trần. Thôi kệ, chi rồi cũng sẽ qua, giận hờn tham oán nặng riêng ta. Gỡ cặp kính màu cho bớt khổ, mắt nhầm trong đời vàng đốm hoa. Sống giữa nhân hoàng mấy chục năm, nói năng thì dễ, khó là câm. Đời trôi ta nhọc vì ôm giữ, vui buồn sướng khổ tại nơi tâm. Và có những câu châm ngôn, những câu danh ngôn mà chúng ta có thể đã biết rồi. Ví dụ như: khi cuộc đời đưa ta một quả chanh chua, đừng sợ, hãy dùng nó nấu ăn hoặc pha một ly nước chanh mát lạnh. Nếu như bạn đón nhận một việc với suy nghĩ bi quan, chán nản, thì những trắc trở trong cuộc sống của bạn chính là những quả chanh chua. Nhưng một khi bạn đón nhận sự việc đó với tinh thần lạc quan, yêu đời và tâm hồn rộng mở, thì những trắc trở sẽ trở thành ly nước chanh tuyệt vời. Nhăn mặt nếm quả chanh chua hay thích thú thưởng thức ly nước chanh mát lạnh đều do chúng ta lựa chọn. Thời gian có thể giúp chúng ta lớn lên, nhưng chưa chắc khiến cho người ta trưởng thành. Chỉ khi va vấp và đối mặt với những biến cố trong đời, con người ta mới dần khôn lên và hiểu biết nhiều hơn. Người có trí tuệ khi ở một mình sẽ quản thúc tốt cái tâm của mình, xem đó là cơ hội tốt để tự kiểm điểm bản thân. Khi tiếp xúc với người khác, người đó sẽ biết quản tốt cái miệng của mình, xem đó là cơ hội để khiêm tốn, học hỏi. Ít nói không là câm nín đâu, cốt là ý nghĩa chẳng nhiều câu. Một lời đem lại nhiều an lạc, hơn cả ngàn muôn rộn ý sầu. Quẳng gánh lo đi mà vui sống. Để cuộc sống vui vẻ, phân nửa phải tỉnh táo, phần còn lại đôi khi cũng cần một chút ngớ ngẩn. Nhiều lúc không cần phân định quá rõ ràng, bởi có những việc nhìn rõ rồi lại không muốn làm, có những người hiểu thấu rồi lại không muốn kết giao. Thật ra, trong sâu thẳm tâm hồn mỗi người đều có một góc khuất mà có khi suốt cả đời người khác không thể chia sẻ được. Mọi khó khăn chướng ngại đều phải một mình tiếp nhận, rồi âm thầm hóa giải. Nhưng dù chuyện gì xảy ra, cũng đừng để suốt ngày khó chịu, vì chúng ta không thể biết ngày mai còn bao nhiêu niềm vui chờ mình trải nghiệm, bao nhiêu đoạn đường đợi mình bước đi, và bao nhiêu cánh cửa cần mình nỗ lực. Có vui, có buồn mới là trần thế.
có đắng có ngọt mới là cuộc đời. Dù đau thương đến đâu, ngủ một giấc dậy thì hãy cho tất cả vào quá khứ. Suốt ngày nhớ nghĩ chuyện hôm qua chỉ làm bản thân mệt mỏi thêm mà thôi. Người ta nghĩ gì mình không thể biết, người khác làm gì mình cũng không quản được. Điều duy nhất có thể là tận lực hết lòng làm tốt việc của bản thân, đi con đường đã lựa chọn và sống tốt cuộc đời của chính mình. Dặn lòng thôi nghĩ xa xôi. Sống ở đời, gặp lúc có lợi, nhớ đừng dành hết cho mình. Lợi lộc giành giật cả đời cũng không thể tận, biết đủ nên dừng. Dù bạn có lý, cũng đừng truy người đến cùng. Lý lẽ thế gian, dù tranh luận ngàn năm cũng không thể hết. Có đạt được chiến thắng, cũng mất đi sự lương thiện nhẹ nhàng. Cho dù bạn có tài năng vượt trội,